còn bảo vệ Cao gia 10 năm. Đó là sư nương tặng tôi, không cho phép bàn tay bẩn thỉu chạm vào nó. Muốn, ta không cho anh. Không biết sư nương của ngươi có ngon không? Nếu bà ta dám đến, ta sẽ là người đầu tiên hưởng dụng. Ngươi dám động vào sư nương của ta sẽ cho Chu gia chôn cùng. Chu gia muốn sáp nhập Cao gia, ngươi chẳng lẽ muốn xen vào? Cũng không xem lại bản thân mình là cái thá gì. Ngươi có tư cách gì mà đấu với ta? Kiếm ca ca, huynh đừng nói nhảm với hắn nữa. Vì hắn mà làm lỡ thọ yến của ông nội, chi bằng chúng ta cắt gân tay và gân chân của hắn, sau đó ném hắn vào công viên cho thú ăn. Được. Đồ phế vật, lão tử sẽ tiễn ngươi về châu chơi. Nhục nhã hôm nay, ta nhất định sẽ trả lại gấp trăm lần. Phong ấn của ta đã được giải trừ. Cho con xuống núi trải nghiệm thất tình lục dục. Con ở đây bị người ta cắt gân tay gân chân. 10 năm nay con học uổng phí rồi. Sư nương, tiểu tử chịu ấm ức rồi phải không? Lại đây để sư nương ôm nào. Con cứ tưởng sẽ không bao giờ gặp lại mọi người nữa. Con có Long Ngọc hộ tâm mạch nên không tiêu đời được. 10 năm không gặp, sư nương càng xinh đẹp hơn. Mấy năm nay sư nương không ở bên con, có suy nghĩ bậy bạ gì không? Không, tuyệt đối không. Tiểu tử, con trốn cái gì? Ta biết con cũng không dám. Con đã luyện Cửu Chuyển Long Thần Công. Nếu tìm người khác phá thân thì đã tiêu đời vì bạo thể rồi. Thì ra là sư nương đã phong ấn tu vi của con. Nếu không làm vậy, trái đào nhà mình trồng sẽ bị người khác hái mất. Vậy cũng không thể để Đỗ Nhi mất mạng giữ trong trắng chứ. Ngoài ta ra, mấy vị sư nương khác của con cũng là thần nữ của Trường Sinh Điện. Sứ mệnh của chúng ta là bảo vệ huyết mạch nhà họ Trần, giúp con luyện thành thần công. Để sư nương xem thử 10 năm qua con đã tiến bộ như thế nào. Đại sư nương, đây là thẻ đế vương. Trên toàn cầu chỉ có 3 cái. Nhị sư nương là tổng tài của Tần Việt tập đoàn. Đằng sau bức ảnh là địa chỉ của cô ấy. Ta đã báo cho cô ấy sắp xếp chỗ ở cho con rồi. Con mau đi tìm cô ấy đi. Cái gì? Nhị sư nương là người giàu nhất thế giới. Vũ Mục Bạch, ký giấy chuyển nhượng đất ở phía tây thành phố. Ta sẽ cân nhắc thả ngươi. Mơ đi cưng. Đóa hồng có gai này ta đã muốn hái từ lâu rồi. Một người phụ nữ thì nên ngoan ngoãn ở nhà cho con bú, sinh con đẻ cái. Học đòi đàn ông làm người giàu nhất làm gì? Mê hồn hương. Vũ Mục Bạch, hôm nay nếu ngươi dám động vào ta sẽ cho cả đám người Tiểu Đao môn chôn cùng ngươi. Chạy, ta muốn xem thử xương cốt của ngươi có cứng như cái miệng của ngươi không. Nhị sư nương, Tiểu Huyền, dám động vào sư nương của ta. Ngươi là ai? Sao lại biết Cửu Chuyển Long Thần Công? Ông nội ngươi. Tiểu Huyền, khó chịu quá. Hôm nay tiểu gia có việc gấp phải làm, lần sau sẽ lấy mạng của ngươi. Tôi nóng quá. Nhị sư nương nổi tiếng là một tổng tài băng giá. Sư nương là người nóng. Nhị sư nương, người bị bệnh rồi. Tôi đi lấy thuốc cho người.
xương bị chật khớp, cần phải nắn lại. Nhị sư nương, người chịu khó một chút. Nhị sư tỷ, tôi vừa thấy người của Tiểu Đao môn. Các người, đại sư nương, sao người lại tới đây? Được lắm, các người dám lén lút luyện công sau lưng ta. Đại sư nương, con muốn đi báo thù. Y thuật của người tốt hơn con, chân của nhị sư nương vẫn nên để người chữa trị thì hơn. Đừng giả vờ nữa, thần lực của muội chính là tự chữa lành. Trò bịp bợm này chỉ có thể lừa được đồ đệ ngây thơ thôi. Tên khốn Vũ Mục Bạch hôm nay đánh thật mạnh tay. Nếu không phải đoán trước được tiểu đồ đệ sẽ đến, thì hôm nay ta nhất định lột ra hắn. Tên này rất khó dạy dỗ. Vậy ý của đại tỷ là nhân lúc hắn mới biết yêu, chúng ta thêm dầu vào lửa. Nhị sư nương không chỉ xinh đẹp, dáng người chuẩn, mà còn là thủ phủ. Không ngờ Long Hoa tập đoàn đứng đầu toàn cầu này lại là sản nghiệp của sư nương. Hôm nay dẫn em đi ăn một bữa ngon. Kiếm ca ca, huynh xem, hôm nay ta thành ra thế này đều là do hắn ban tặng. Hôm nay ta nhất định phải xả cơn tức này. Đến đây giả làm đại gia sao? Đây là chỗ ngồi VIP, là chỗ ngươi có thể ngồi sao? Trần Huyền, ngươi muốn ứng tuyển bảo vệ thì ra ngoài rẽ trái, đừng ngồi đây làm người ta khó chịu. Còn nữa, thấy thẻ vàng chưa? Có thẻ vàng cũng phải đặt trước 3 tháng mới có thể đặt được một bàn. Ngươi có thẻ vàng không? Không có. Phục vụ, ở đây có kẻ trà trộn vào để ăn xin. Thưa ngài, đây là chỗ ngồi VIP. Nếu ngài không có thẻ vàng đặt trước thì không thể dùng bữa ở đây. Mời ngài ra ngoài. Xin lỗi, người tôi đợi vẫn chưa đến nên tôi không thể đi được. Đợi người ta? Cái dáng vẻ nghèo nàn của ngươi, toàn thân cộng lại có được 100 tệ không? Ngươi đừng có định ăn quỵt ở khách sạn Long Hoa này nhé. Vậy thì ngươi đúng là đang chán sống. Kiếm ca ca, biết đâu bọn họ hẹn nhau đến đây ăn xin thì sao? Đây là khách sạn Long Hoa. Đến đây tiêu xài, không phải minh tinh nổi tiếng thì cũng là phú thương hào môn. Những kẻ ăn theo như các người ta thấy nhiều rồi. Nghe rõ chưa? Loại phế vật không có lai lịch như ngươi còn muốn giả làm đại gia. Ngươi xứng sao? Giỏi đánh đấm thì đã sao? Ngươi rời khỏi Cao gia chẳng phải còn không bằng con cún sao? Mở to mắt của ngươi ra mà xem. Thẻ vàng của tập đoàn Long Hoa, nạp tối thiểu 10 triệu. Cả đời ngươi đến lúc mất cũng đừng hòng thấy được số tiền này. Chỗ này ta muốn đặt. Vâng, chu thiếu gia. Thẻ vàng tôi không có. Không biết thẻ này có được không? Thẻ đế vương. Kiếm ca ca, thẻ đế vương là gì vậy? Thẻ đế vương trên toàn cầu chỉ có 3 cái. Tôi cũng may mắn chỉ thấy Tần tổng quẹt một lần. Cái thẻ này của hắn chắc chắn là giả. Thật hay giả? Quẹt là biết ngay. Được, nếu là thật, hôm nay ta, Chu Kiếm, sẽ bỏ ra khỏi đây như một con cún và không bao giờ bước chân vào Long Hoa nữa. Không đủ, còn tiện nhân này cũng cút cùng ngươi luôn. Được thôi, Trần Huyền, nếu thẻ của ngươi không phải là thật thì ngươi quỳ xuống xin lỗi ta rồi cút ra ngoài. Quẹt thành công. Cái gì? Không thể nào. Hôm qua Tần tổng đã quẹt thẻ đế vương ở nhà hàng. Tôi đã thấy thẻ thật, giống y hệt. Là thật. Được lắm, Trần Huyền, ngươi dám cả gan ăn trộm thẻ của Tần tổng. Ngươi không chỉ ăn trộm thẻ đế vương của Tần tổng mà còn dám vanh váo ở đây. Ngươi có biết đây là đâu không? Hôm nay ta muốn xem kẻ đến ăn xin cùng ngươi là loại người gì. Tôi. Cô là Tần Thục Nhi, tổng giám đốc tập đoàn Tần Việt. Tần tổng, xin chào, tôi là con trai trưởng của Chu gia, Chu Kiếm. Cha tôi rất muốn đến thăm tập đoàn Tần Việt của cô. Không biết khi nào cô có thời gian cho chúng tôi gặp mặt. Chu Kiếm, người là con trai của Chu Thiếu Hùng, một trong tứ đại gia chủ. Chính là tôi. Ngươi là cái thá gì cũng xứng ăn cơm với tôi. Tổng giám đốc, hắn ta vẫn còn bám ở khu VIP không chịu đi, còn ăn trộm thẻ đế vương của cô nữa. Tôi sẽ đuổi hắn đi ngay. Ngươi là tay sai của nhà Chu sao? Hắn đợi là ta. Cái gì? Tên phế vật này đợi cô. Anh yêu, đợi lâu rồi. Được lắm, Trần Huyền, ngươi, tên phế vật ăn bám này,
cầm thẻ đế vương của Tần tộc đến đây làm màu làm mè. Ngươi được xem là nam nhân gì chứ? Vâng. Ở đây có ruồi. Hay là chúng ta đổi sang phòng bao sang trọng dùng bữa nhé. Vâng. Ta thích ăn bám mà sống. Ngươi làm được không? Thẻ. Người đâu? Tống cổ hai tên này ra ngoài cho ta. Phòng sát vĩnh viễn không cho phép bọn họ bước nửa bước vào sản nghiệp dưới trướng Tần Việt. Ngoài ra, bảo quản gia dừng mọi hợp tác với nhà Chu. Các người cứ đợi đấy. Thằng nhãi, con đắc tội với ai rồi? Cổ phiếu nhà họ Chu chúng ta rớt mất một nửa rồi. Cái gì? Không phải ba nghe con giải thích. Trần Huyền, ta với ngươi không đội trời chung. Nhị sư nương bá đạo. Ta phải cho họ biết Đông Lăng 92 con phố này mang họ gì. Tiểu Huyền, nhiều người nhìn thế này. Tiểu Huyền, chúng ta đổi chỗ khác đi. Ta cho sờ đã đời. Nhị sư nương, ta còn có chút việc, ta đi trước. Tiểu Huyền, nhị sư nương này đâu phải muốn ăn cơm với ta. Đây là muốn ăn ta. Giang Khiếu Đường, bá chủ Giang Đông. Ba. Có ai không? Cứu mạng. Ba tôi ngất xỉu rồi. Ba. Đại tỷ sao không bắt máy? Ba. Tôi là hội trưởng hiệp hội y dược. Chuyên gia Hoàng. Bệnh nhân lao lực quá độ, đột quỵ nhồi máu cơ tim. Bác sĩ, mau cứu ba tôi. Tiền không thành vấn đề. Không muốn ông ta mất mạng thì đừng động vào. Thằng nhãi danh ở đâu tới? Tránh ra. Không biết thời gian là vàng bạc sao? Ông ta không phải nhồi máu cơ tim mà là trúng độc. Trúng độc. Mời một thằng nhãi danh. Là đang nghi ngờ phán đoán của tôi sao? Ngươi có chứng chỉ hành nghề y không? Nếu ba tôi có mệnh hệ gì thì 10 cái mạng của ngươi cũng không đủ đền. Chỉ cần ta ra tay, Diêm Vương cũng không dám cướp người trên tay ta. Ngươi. Ba. Nếu ba tôi có chuyện gì bất chắc, ta sẽ cho cả nhà ngươi chôn cùng. Thằng nhãi không biết trời cao đất dày. Chuyện này rắc rối rồi. Bây giờ tính khí mấy em này dữ dằn vậy sao? Tôi nói cô nương này, vừa rồi tôi bước ra là máu độc trong cơ thể ba cô. Không quá 10 phút nữa ông ấy sẽ tỉnh lại. Cô lại tốt bụng cho tôi một cái tát. Chuyện sao có thể? Ba thấy thế nào? Ta không sao. Hơn nữa còn cảm thấy tu vi tăng lên một bậc. Giang gia ta ở Giang Đông độc chiếm một phương. Ân cứu mạng của tiểu thần y, ta đại diện Giang gia, ngày sau nhất định báo đáp. Không cần, hành y cứu người là bổn phận của tôi. Chỉ cần Giang gia cho tôi chút tiền khám là được. 100 vạn. Vô lễ, người bất quá chỉ là mèo mù vớ cá rắn, còn dám hét giá trên trời. Giang gia thấy ta đòi hỏi quá đáng sao? Không, ý tôi là 100 vạn quá ít. Ta cho cậu 100 triệu. Thọ yến Cao lão gia, con rể nhà họ Cao, biển thủ công quỹ, ôm tiền bỏ trốn rồi. Phải, thật không biết xấu hổ. Ăn bám người ta 10 năm, vậy mà có thể làm ra loại chuyện này. Cao Giao Chu Kiếm, đôi đê tiện các người hại ta bất thành, hủy hoại thanh danh của ta. Món nợ này hôm nay tiểu gia sẽ tính sổ với các người. Cao lão gia, gia chủ Cao gia. Chủ thiếu gia, hôm nay có thể đến tham dự thọ yến của lão phu. Thật là vinh hạnh của cả nhà họ Cao chúng ta. Cao lão gia là người một nhà không nói hai lời. Được. Vết thương trên người Cao tiểu thư này ở đâu ra? Trần Huyền ở rể nhà họ Cao 10 năm nay, đánh đập tôi. Hắn ta bất chấp sự nuôi dưỡng của Cao gia, tham ô công quỹ, thật là vong ân bội nghĩa, không bằng súc sinh. Chỉ là một tên ở rể, thật to gan, không bằng cầm thú. Ai nói không phải chứ?
Hôm nay ta, Chu Kiếm xin thề, dù có phải đào 3 thước đất Đông Lăng Thành, cũng nhất định phải tìm ra tên Trần Huyền. Vong ân bội nghĩa này, có chú thiếu gia ở đây, tôi yên tâm rồi. Nhất định không thể bỏ qua tên nghịch tự ăn cháo đá bát. Đôi đê tiện các người đảo lộn trắng đen, chuyện bé xé ra to. Mở to mắt ra xem ta là ai. Trần Huyền, ngươi là người hay ma? Tên vô dụng nhà anh lại dám quay về. Đôi đê tiện các người chưa trầu trời, ta nào nỡ mất. Trần Huyền, anh điên rồi, chơi bời thật phóng túng. Trần Huyền, đồ đê tiện. Trần Huyền, tên ăn cháo đá bát, ta tìm ngươi đã lâu rồi. Lão gia tử, năm đó chính ông quỳ xuống cầu xin sư nương của ta cho ta và Cao gia đính hôn. Khinh, đừng có tự rát vàng lên mặt mình. Trần Huyền, ngươi cũng nên tự soi gương xem mình là cái thá gì. Ngươi là cái thá gì? Chỉ là tên vô dụng như ngươi mà cũng muốn trèo cao. Bây giờ khác xưa rồi. Bây giờ Cao gia chúng ta và Chu gia mới là môn đăng hộ đối. Cũng đúng, rồi đậu vào đậu xanh. Thật là xứng đôi vừa lứa, chỉ là đôi giày rách nát. Chu công tử muốn, lão tử tặng ngươi đó. Ngươi, anh ăn không ngồi rồi ở Cao gia 10 năm nay. Cái bộ dạng nghèo kiết xác, đến quà mừng thọ cũng không có, cũng xứng nói ta sao? Quà mừng thọ, ai nói ta không mang? Hôm nay lão gia tử mừng thọ, vừa hay các phú hào Đông Lăng đều có mặt, mọi người làm chứng. Ít nói nhảm, ta muốn xem anh có thể lấy ra thứ tốt gì. Hôm nay lão tử hiêu cô, các người nói xem, đây có tính là một đại lễ không? Tên tiện chủng khốn kiếp, anh nói cái gì? Một con thú cũng muốn học nói tiếng người. Ngươi đã muốn đầu thai đến vậy, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ngươi làm gì vậy? Trần Huyền, ngươi thật là không coi ai ra gì. Ngươi ăn không ngồi rồi ở Cao gia chúng ta 10 năm, hôm nay còn dám trước mặt mọi người hủy hoại uy nghiêm của Cao gia ta. Nực cười. Cao gia các người chỉ là gia tộc hạng 3. Năm xưa nếu không phải sư nương ta cứu mạng của ông, ban cho Cao gia các người phương thuốc, Cao gia các người có được sự huy hoàng như ngày hôm nay. Bất quá cũng chỉ là một thôn phụ quê mùa, tình cờ cứu mạng ta, bây giờ lại dám được đằng chân lên đằng đầu, làm loạn cương thường Cao gia ta. Người đâu? Đem thứ đồ không biết điều này đánh gãy một chân, ném ra ngoài. Trần Huyền, hôm nay ngươi rơi vào kết cục này, phải trách thì trách chính ngươi, không có bản lĩnh, đồ bỏ đi không biết tự lượng sức mình. Cao gia ta xử lý anh dễ như trở bàn tay. Ngươi là cái thá gì? Sư nương, thằng nhóc chạy nhanh vậy, sợ ta và nhị sư nương ăn thịt sao? Cao Niên Tùng, ngươi còn nhớ ta không? Là ngươi. 10 năm trôi qua, sao ngươi chẳng già đi chút nào? Năm đó cứu mạng ngươi, ban cho ngươi phương thuốc và định ra hôn ước này với ngươi, chính là để Cao gia các người chăm sóc Huyền Nhi cho tốt. Bây giờ các người lại đối xử với truyền nhân thánh y môn như vậy, khí vận Cao gia sắp tận. Cao gia bây giờ đã khác xưa rồi, sao có thể để ngươi, một mụ đàn bà quê mùa, ở đây nói năng bậy bạ. Không thấy quan tài không đổ lệ, hôm nay ta sẽ lấy mạng lão cẩu Cao gia ngươi. Ông nội, không thể nào. Đại sư nương, mối thù chịu nhục 10 năm, ta tự mình đến báo, tên phế vật này dám cấu kết với người khác, làm ông nội ta bị thương, còn ngây ra đó làm gì? Lên cho ta, lấy mạng tên phế vật này. Hôm nay ta lấy mạng ngươi. Đứng dậy mau. Trần Huyền, không phải muốn lấy mạng ta sao? Trần Huyền, ngươi dám làm kiếm ca ca của ta bị thương, ngươi nhất định sẽ hối hận. Chư vị, từ giờ trở đi, ta và Cao gia không còn chút quan hệ nào nữa. Theo đơn thuốc, ngày 3 lần, không quá nửa tháng, có thể giải quyết chuyện buôn phiền. Cảm ơn tiểu thần y. Chuyện hôm đó hả? Là ta có lỗi với ngươi. Chỉ cần có ta ở đây, sẽ không để tiểu đao môn một tay che trời. Vậy cũng làm ngươi bận tâm rồi. Tiểu tử thối, ta chỉ bị trĩ thôi, mà ngươi chữa thành liệt dương. Khốn kiếp, ngươi còn nói không kê sai thuốc. Vũ Mục Bạch, ta khi nào kê đơn thuốc cho ngươi? Đầu óc có bệnh thì đi khám khoa thần kinh. Chị, đánh tôi làm gì? Đánh đúng là ngươi. Chồng tôi trước đây thân cường thể tráng,
Một đêm 7 lần, lần nào cũng làm tôi không chịu nổi. Từ khi uống thuốc của ngươi, hắn chẳng đụng vào tôi. Chúng tôi vẫn chưa có con. Mọi người xem thử, có nên đánh hắn không? Tội nghiệp, tuổi còn trẻ đã phải sống cảnh quá buộc. Quá đáng lắm rồi. Đáng đánh, phải bồi thường. Đây chẳng phải là con rể phế vật trước đây của Cao gia sao? Mọi người, hắn chính là tên phế tế trước đây của Cao gia. Ăn bám Cao gia 10 năm, chỉ biết cọ rửa bồn cầu, chẳng biết chút y thuật nào. Người đây chẳng phải là coi thường mạng người sao? Chủ thiếu gia, có thời gian lo chuyện bao đồng của ta thì nên đi khám mắt trước đi. Đừng tưởng dựa hơi chủ mới là có thể hoành hành ngang ngược ở Đông Lăng. Chủ thiếu gia đang ghen tị với ta chuyện ăn bám sao? Cũng chỉ có con ngu ngốc đó mới coi trọng ngươi. Nói nhảm với hắn làm gì? Đập cho ta, dừng tay. Đây là đại minh tinh Giang Nê, con gái của Giang Đông bá chủ Giang Khiếu Đường. Sao cô ấy lại đến đây? Hình như đó là đại minh tinh. Chính là cô ấy, Giang Vô Song. Hóa ra cô ấy là minh tinh. Khó trách có chút quen mắt. Hóa ra đã thấy trên tivi. Giang tiểu thư, sao cô lại đến đây? Giang lão gia, dạo này khỏe chứ? Vũ mỗ đang định đi thăm lão nhân gia. Cha tôi hôm nay không có thời gian đến. Ông ấy biết hôm nay y quán của anh khai trương, đặc biệt bảo tôi đến chúc anh khai trương đại cát. Anh có quan hệ gì với Giang gia? Anh ấy là vị khách quý nhất của Giang gia chúng tôi. Ôi trời ơi, cậu ơi. Hiểu lầm, tất cả đều là hiểu lầm. Vũ gia, đừng vội xin lỗi. Không có hiểu lầm gì cả, ngươi có ý gì? Hôm nay ta nể mặt Giang tiểu thư gọi ngươi một tiếng ra. Ngươi đừng có không biết điều. Vũ Mục Bạch, đừng để bị người ta lợi dụng, bản thân còn không biết. So với việc này, sắc mặt người tái nhợt, ấn đường đen xì, miệng lưỡi khô khốc, quan trọng nhất là ngay cả cứng cũng không cứng nổi. Đây rõ ràng là dấu hiệu của việc phóng đãng quá độ. Vẫn nên quan tâm nhiều hơn một chút đến thân thể của mình đi. Sao ngươi biết? Hay cho anh, Vũ Mục Bạch, anh có phải đang lén lút sau lưng lão nương ra ngoài lăng nhăng rồi không? Hèn chi mỗi lần bảo anh trả bài, anh đều như mất vậy. Đau đâu, đau của ta đâu? Hôm nay ta không thiến anh thì ta theo họ anh. Trần gia, ta sai rồi, người mau cứu ta với. Chữ sắt trên đầu một con dao, đáng đời. Hiểu lầm, đều là Chu Kiếm. Hắn biết ngươi đến Phúc Lâm mở y quán, là hắn bảo ta gây phiền phức cho ngươi, cũng là hắn muốn miếng đất ở phía Tây Thành, bảo ta uy hiếp Tần tổng. Vũ Mục Bạch, là ngươi muốn Tần Thục Nhi. Khốn kiếp, hạnh phúc đời sau của ta đều dựa cả vào ngươi rồi. Ta là Lăng Băm. Vũ gia, bệnh của ngươi ta thật sự không chữa được. Chữa khỏi cho anh lại ra ngoài ve vãn hoa liễu phải không? Vợ ơi, anh sai rồi. Thần y, sau này ta sẽ làm trâu làm ngựa cho ngươi. Xin người, ta không dám nữa. Nể mặt vợ ngươi, giúp ngươi một lần. Nếu còn có lần sau thì ngươi cứ chờ chầu trời đi. Cảm ơn thần y. Chu đại thiếu gia, sao còn quỳ vậy? Tiệm hôm nay khai trương, ai lễ quỳ lại đặc biệt này, tôi thật sự vô cùng cảm kích, tôi thực sự rất biết ơn. Ta nói cho ngươi biết, Trần Huyền, ngươi cứ chờ đấy, ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá. Nhìn cái gì mà nhìn? Anh mà dám có ý đồ đen tối với ta, ta sẽ... Đại minh tinh này thật khó hầu hạ. Mọi người chê cười rồi, chúng ta giải tán thôi, giải tán rồi. Chúng ta chính thức khai trương. Sinh nhật của Giang tiểu thư tiên sinh, xin hãy xuất trình thiệp mời của ngài. Thiệp mời? Không có, không có, ở đây toàn là nhân vật có máu mặt. Không có thiệp mời, không có tư cách vào. Đây là tiệc sinh nhật của Thiên Kim Giang Đông bá chủ. Anh tới làm gì? Tới xin ăn sao? Giao giao, chúng ta vào thôi. Anh không có thiệp mời sao? Thiệp mời đặc biệt
Cao tiểu thư, mời vào trong. Thiệp mời đặc biệt. Cao gia đúng là có bản lĩnh. Cao gia chúng tôi ở Đông Lăng cũng được coi là thế gia có máu mặt, không phải là đám nhà quê núi rừng nào đó có thể so sánh được. 2.000 vạn, cả đời này anh chưa từng thấy đâu nhỉ. Nể tình anh trước đây từng làm trâu làm ngựa cho Cao gia. Lau giày cho tôi. Cầu xin tôi, có lẽ tôi sẽ dẫn anh vào. Ông nội, mau nhìn kia, Giang Đông bá chủ, Giang Khiếu Đường. Ông ấy chắc chắn là biết ông tới nên đích thân ra đón. Đương nhiên rồi, Cao gia chúng ta vốn dĩ là thế gia nhất lưu mà. Cái này, Tiểu Thần Y, cuối cùng cậu cũng tới. Toàn bộ thế gia Đông Lăng đều đang đợi cậu đấy. Cao lão gia, tôi không có thiệp mời. Giang lão gia, đồ mù mắt, dám cản Trần Thần Y. Cậu ấy là thượng khách của Giang gia chúng tôi. Xin lỗi, Trần Thần Y, là tôi có mắt như mù, mời ngài vào trong. Còn không mau cút, anh bị sa thải rồi. Giang lão gia, ngưỡng mộ đại danh đã lâu. Tiểu Thần Y, mời. Vợ tổng giám đốc của Trần Thần Y đâu rồi? Còn phải nói sao? Kẻ vô dụng chỉ biết ăn bám như hắn chắc chắn là bị đá rồi. Đừng tưởng anh quen biết Giang gia là tự cho mình tài giỏi. Không có người phụ nữ nào thích loại vô dụng như anh. Những người phụ nữ ưu tú như chúng tôi chỉ thích người có năng lực như Kiếm ca ca. Cảm ơn các đại gia tộc đã tham gia tiệc sinh nhật của tiểu nữ. Đại minh tinh Giang Vô Song, nhìn ngoài đời còn đẹp hơn trên tivi. Hôm nay còn có một việc quan trọng muốn tuyên bố. Giang gia chúng tôi sẽ tại đây tuyển chọn một vị làm con rể Giang gia. Không biết thiếu gia nhà nào sẽ được Giang gia chọn chúng trở thành rể hiền của Giang gia, cả đời vinh hoa phú quý, không lo lắng nữa. Chu Kiếm, Giang gia đại tiểu thư tuyển chọn con rể. Anh là con rể Cao gia thì kích động cái gì? Ngắm minh tinh cũng không được sao? Người này hiện đang ở dưới kia. Tôi đã thấy anh rồi. Đại minh tinh tự mình xuống tuyển chồng, thật kích thích. Tin tức ngày mai chắc chắn sẽ rất hot. Đúng vậy, con đàn bà này chẳng qua chỉ trắng hơn em một chút, có gì mà đắc ý. Em muốn xem thử con rể Giang gia rốt cuộc là ai. Cô ta xuống rồi. Là tôi, Chu Kiếm, anh. Nhìn cô nàng này cũng khá xinh đẹp. Cô ta đi về phía tôi rồi. Không được, buông ra. Giang tiểu thư. Chuyện gì thế này? Tôi không phải tôi, là hắn. Giang tiểu thư, cô bị mù rồi sao? Cô muốn chọn hắn. Giang tiểu thư, cô còn trẻ, đừng để bị kẻ nào đó lừa gạt. Đúng vậy, người chồng tương lai tôi chọn chính là Trần Huyền. Giang tiểu thư, tuy tối qua tôi đã cứu cô, nhưng cô cũng không cần phải lấy thân báo đáp. Anh còn từ chối Giang tiểu thư. Giang tiểu thư, tôi là đích tử Chu gia. Chu gia là một trong tứ đại gia tộc. Công ty điện ảnh của tôi có thể cho cô tài nguyên tốt nhất. Chu Kiếm, anh nhầm rồi chứ. Anh là con rể Cao gia. Cao Giao đã đính hôn còn có thể hủy hôn. Chuyện này cô có kinh nghiệm hơn tôi. Anh, Giang tiểu thư, năng lực của Trần Huyền tôi rõ như ban ngày. Hắn ta không xứng với sự yêu ái của Giang gia. Lão già này, lời này tôi không thích nghe. Còn tưởng mình là Ngọc Hoàng thượng đế. Tiểu gia ta cưới ai liên quan gì đến Cao gia các người? Ban đầu tôi còn không muốn, bây giờ lại muốn thử xem sao. Buông ra. Trần Huyền, mày cũng xứng sao? Đại minh tinh, cô nên sáng mắt ra. Hắn ta chỉ là một tên ăn bám vô dụng. Hắn ta vừa mới hủy hôn với tôi, lại quay sang cặp kè với người phụ nữ khác. Hắn ta chính là kẻ bất trung bất nghĩa. Đúng vậy, dù hắn ta thế nào, Giang gia chúng tôi cũng nuôi nổi. Thằng con rể phế vật nhà họ Cao này cũng ghê gớm thật. Thế mà lại khiến cho đại minh tinh nhà họ Giang này cam tâm tình nguyện nuôi hắn. Phế vật. Nói 10 năm rồi, không chán sao? Chuyện gì vậy? Nếu anh không cưới em
Thì cứ chờ xem em bị gả cho lão già 80 tuổi đi. Theo em đi, em sẽ không bạc đãi anh đâu. Vị tiểu thư này đang ép hôn tôi sao? Nhóc con, tôi sẽ tính sổ với cô sau. Anh Giang tiểu thư, cô đừng để hắn lừa. Hắn đã kết hôn rồi. Cái gì? Anh đã kết hôn rồi sao? Tứ muội, muội định ôm chồng ta tới khi nào? Nhị tỷ, nhị sư nương. Cô là tứ sư nương của ta, anh là Tiểu Huyền, nữ thủ phủ giàu nhất Đông Lăng thị. Tần Thục Nghi. Sao cô ấy cũng tới đây? Hôn sự này ta không đồng ý. Tần tổng, lâu rồi không gặp. Gió nào đưa cô tới đây vậy? Ta tới để đưa cái tên đồ đệ không nghe lời này về. Trần Thân Y là ân nhân cứu mạng của ta. Nhị tỷ, sao tỷ không nói cho muội biết sớm hơn? Tiểu Huyền xuống núi rồi sao? Nếu tỷ nói cho muội biết sớm hơn, chẳng phải là chưa kịp nói cho muội biết sao? Thật là kỳ lạ. Phế vật mà nhà họ Cao chúng ta không cần, hai người lại tranh nhau giành lấy. Thêm một câu nói nhảm nữa, ta sẽ cho nhà họ Cao các người biến mất ngay lập tức. Tần tổng, hiểu lầm. Trần Huyền này không có bất kỳ quan hệ gì với nhà họ Cao chúng tôi. Người này các người muốn cứ mang đi. Ông nội, còn im miệng cho ta, lũ không biết điều này. Dám bắt nạt Tiểu Huyền nhà chúng ta. Người đâu? Đuổi hết người nhà họ Cao và nhà họ Chu ra ngoài cho ta. Trần Huyền, lại là ngươi. Hôm nay ta không tha cho ngươi. Thả ta ra. Trần Huyền, ngươi cứ chờ đấy. Đáng sợ quá. Ta phải nghĩ cách chuồn trước đã. Tiểu đồ đệ, đợi ta với. Cái này cũng không chịu nổi. Bảo sao Giang vô song, cái tính khí nóng này đó sao lại quen thuộc đến lạ. Thì ra cô ấy là tứ sư nương. Đại sư nương, nhị sư nương còn chưa xong, lại thêm tứ sư nương nữa. Mời vào. Xin hỏi, y quán còn tuyển phụ tá không? Xin lỗi cô, gần đây tôi hơi mệt. Mới tốt nghiệp, y quán chúng tôi cần phụ tá có kinh nghiệm. Kinh nghiệm của cô chưa đủ, hay là cô tìm bệnh viện lớn rèn luyện thêm đi. Không, tôi muốn thực tập ở đây. Việc ở y quán rất bẩn và mệt. Cô không làm được đâu, tôi không sợ. Ta sợ. Tiểu Thân Y, anh cứ nhận ta đi mà. Cô nương, hôm nay muộn quá rồi, mau về đi. Làm phụ tá cho ta sẽ rất vất vả đấy. Được rồi Thần Y, muộn thế này rồi, vậy tôi không làm phiền anh nữa. Phải rồi, Tiểu Thần Y, tối nay nhất định đừng ra khỏi nhà. Nếu không, anh sẽ gặp xui xẻo đấy. Thần thần bí bí, lão tử đây có tin mấy thứ nhảm nhí này đâu. Thằng nhãi danh, xem ta xử lý người thế nào. Xem ra chú Kiếm không lừa tôi. Phòng khám của tôi chẳng có ma nào đến. Thật sự là bị thằng nhóc đó cướp mất rồi. Giang ra cho cậu 100 triệu còn chưa đủ sung sướng, còn dám đến Phúc Lâm tranh giành khách với tôi. Thằng nhóc, mày cứ đợi đấy. Cuối cùng cũng xong việc rồi. Tối nay nhất định đừng ra khỏi nhà. Tối nay nhất định đừng ra khỏi nhà. Trùng hợp, chắc chắn là trùng hợp. Ta không tin mấy thứ nhảm nhí này. Con gái này chẳng lẽ còn có thể gài bẫy tôi hay sao? Tối nay nhất định đừng ra khỏi nhà. Tối nay nhất định đừng ra khỏi nhà. Nhất định đừng ra khỏi nhà. Tiểu Thân Y, ta lại đến phỏng vấn rồi. Cô rốt cuộc là ai? Tôi chỉ là một bác sĩ thực tập thôi. Cô học qua kỳ môn độn giáp sao? Biết sơ sơ thôi. Tối qua tôi bấm đốt ngón tay tính toán, tính ra hôm nay anh không nên ra khỏi nhà. Cho cô một cơ hội phỏng vấn.
Thủ pháp này của cô có vài phần giống sư nương của tôi. Cô vậy mà lại biết kỳ môn độn giáp, nhưng chắc chắn không bằng tam sư nương của tôi. Không biết bây giờ bà ấy sống có tốt không? Thằng nhãi danh, thoải mái chứ? Cô, chẳng lẽ là tam sư nương của tôi sao? Thằng nhãi danh, cậu đoán xem. Tam sư nương là một bà đồng, sao lại cosplay thành y tá thế này? Tam sư nương, chẳng phải lúc tôi còn nhỏ sư nương đã xuống núi lấy chồng rồi sao? Không lấy được. Tại sao? Tôi khắc phu. Làm nghề này của chúng ta tiết lộ thiên cơ quá nhiều. Bát tự có khuyết điểm. Tam sư nương xinh đẹp như hoa, không lấy chồng cũng tốt mà, đỡ phải bị mấy tên đàn ông thối tha lợi dụng. Tôi đêm đêm quan sát tinh tượng, tính ra quý nhân trong mạnh của tôi đã xuất hiện. Nếu có thể lấy được hắn, tôi sẽ không phải chịu cảnh sống quá bộ nữa. Là ai? Tôi giúp sư nương tìm hắn ra. Dĩ nhiên là đồ đệ tốt của ta, chính là cậu rồi. Tôi. Thằng nhãi danh, thấy cậu vừa rồi ngã cũng thảm. Lại đây, để tôi xoa bóp cho cậu. Lương y dầm, ra đây cho tôi. Được lắm, tên lang băm kia kê thuốc an thai thành thuốc phá. Ngươi muốn hại người sao? Là ngươi. Trần Thần Y vậy mà lại nhận ra lão phu. Nếu không phải cô gái này tìm đến tôi còn không biết phố Phúc Lâm chúng ta lại xuất hiện một tên mất hết y đức như ngươi, Trần Thần Y. Hôm qua sau khi tôi uống thuốc an thai mà anh kê, bây giờ tôi đau bụng, có dấu hiệu sảy. Trần Thần Y, cầu xin anh cứu con tôi. Yên tâm, tôi đã giúp cô giữ được thai nhi rồi, sẽ không sao đâu. Nhóc con, đến nước này người còn dám ở đây hư trương thanh thế. Cầm thuốc an thai kê thành thuốc phá là có dụng ý gì? Nói hưu nói vượn, ta làm sao có thể kê sai được? Được lắm, ngươi còn chưa chịu nhận. Ngươi tự mình xem kỹ đi, đây có phải là phương thuốc do ngươi viết không? Đúng vậy, phương thuốc này là do ta đích thân viết, nhưng không phải cho cô ấy. Tiểu tử, ngươi có ý gì? Ngươi là đang nghi ngờ ta đánh cháo thuốc sao? Có đánh cháo hay không, trong lòng ngươi rõ nhất. Tiểu gia ta nói rõ cho ngươi biết, cho dù đứa nhỏ có bị sảy, ta cũng có bản lĩnh cho nó lớn trở lại. Ngông cuồng. Sốt đã hết rồi. Tỷ, hôm qua tỷ cầm thuốc đi đâu vậy? Ra ngoài gặp được Hoàng Thân Y, ta liền đến tiệm của ông ấy bốc thuốc. Ở đây thật náo nhiệt. Vũ phu nhân, lâu rồi không gặp. Vũ gia khỏe chứ? Khỏe lắm. Tiểu tử, không phải ai cũng có thể gọi là Thần Y. Còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau lấy đầu nghề ra. Uy mãnh tướng quân, đại kỳ bất đảo, hoa đà tái thế, diệu thủ hồi xuân. Trần Thần Y, cậu thật là thần. Chồng tôi uống thuốc cậu kê, mỗi ngày như được tiêm máu gà. Cảm giác này vẫn như hồi mới cưới 10 năm trước. Bức chướng gấm này cậu nhất định phải nhận cho được. Vũ phu nhân, bà khách sáo rồi, hành y cứu người là bổn phận của tôi. Trần Thần Y, có thần y như cậu ngồi trấn giữ phố Phúc Lâm chúng ta là phúc khí của chúng tôi. Vũ phu nhân, phố Phúc Lâm này đâu thiếu gì một thầy thuốc. Diệu thủ đường chúng tôi cũng không tệ. Lần trước phương thuốc tôi điều dưỡng thân thể cho cô, cảm thấy thế nào? Khỏe cái rắm. Ta ở chỗ ngươi uống mấy triệu tiền thuốc, dược tính quá mạnh, thân hình đều uống đến biến dạng rồi. Lão nương còn chưa tìm ngươi tính sổ đâu. Ngươi cái lão già đáng ghét này, rõ ràng là sau này bà ít vận động. Trần Thần Y, lão già này ta sẽ đưa đi trước. Tôi ở chỗ ông ta chịu khổ 10 năm, phải tìm ông ta tính toán cho rõ ràng. Thả ta ra, thả ta ra. Tiểu đồ đệ, cậu giỏi quá, cái gì cũng chữa được. Nói như vậy, về sau cái đó chẳng phải là dùng không hỏng sao? Ta không muốn thần công chưa thành mà mất mạng, vẫn nên tìm chút linh dược bồi bổ thân thể trước đã. Nơi này linh khí sung túc, là nơi thiên tài địa bảo sinh trưởng tốt, nhất định có thể tìm được linh dược. Cái này trông giống lá sâm. Quả nhiên là dã sơn sâm. Xem cái đầu này ít nhất cũng 100 năm tuổi rồi. Cứu mạng, cứu mạng, cứu mạng, cứu mạng, cứu mạng, cứu mạng. Đau quá.
Tiểu ca, cứu tôi. Đừng động, cô bị rắn độc cắn rồi. Ta học y thuật, để ta giúp cô cầm máu trước. Được rồi, để ta tìm thảo dược đắp lên. Không quá một ngày sẽ khỏi. Tiểu ca, huynh thật lợi hại. Ta thấy đỡ đau nhiều rồi. Trong núi Đơn Sơ, phòng khám của ta ở dưới chân núi. Ta đưa cô xuống núi. Lạnh quá. Cởi áo ướt ra trước đã. Dư độc vẫn chưa hoàn toàn tiêu trừ, nội ngoại yếu, không được nhiễm lạnh. Để ta đi rót cho cô chén nước nóng. Lạnh quá. Đừng đi. Lạnh quá. Ngũ muội, lần đầu muội gặp Tiểu Huyền Tử, đừng làm nó sợ. Cô ấy là Ngũ sư nương. Tiểu Huyền Tử, ta đi cùng cậu. Hâm giường cho Ngũ sư nương, thế nào? Vậy ta không làm phiền. Hai vị sư nương ôn chuyện. Đồ nhi cáo lui. Nữ vương lính đánh thuê số 1 toàn cầu. Sao lại trúng phải thứ nọc rắn còn con này chứ? Đường đường là tam tiên của Bách Lý Thần Toán, sao lại đến cái y quán rách nát này làm y tá chứ? Tiểu đồ đệ của chúng ta khó chịu lắm. Chúng ta dùng khổ nhục kế, hoàn toàn không xử lý được. Xuống núi 10 năm, tâm trí đã mở mang, nhưng vẫn là kẻ cứng đầu. Đại tỷ, nhị tỷ, tứ muội đã xuống núi từ lâu, cũng không thu phục được Tiểu Huyền. Thật là oan gia. Bản lĩnh bấm độn của tỷ đâu rồi? Mau tính toán xem, thằng nhãi này cuối cùng sẽ bị ai bắt gọn. Thiên mệnh của quân vương, sao ta, một thần nữ, có thể đoán được? Yên tâm, ta tự có cách. Mỗi một đời quân hậu đều được chọn từ những thần nữ bảo vệ hắn. Vị trí quân hậu này sẽ thuộc về chính là người đầu tiên phá thân đồng nam của hắn. Chị em chúng ta cứ tùy cơ ứng biến thôi. Mạnh cách ta cô sát, khắc phu khắc tử, lấy 15 ông chồng, còn chưa tới đêm tân hôn đều bị ta khắc mất cả rồi. Yên tâm, tiểu đồ đệ nhà ta mạnh cứng. Không ổn rồi, muội và tiểu đồ đệ 3 ngày sau có một kiếp nạn. Tỷ thấy rồi đấy, chúng ta phải giúp Tiểu Huyền sớm tu luyện thành thần công. Trường Sinh Điện không thể một ngày không có quân vương. Trong vòng 1 năm, nếu cửu chuyển thần long công của hắn không thể luyện đến tầng thứ 5, hắn sẽ không thể quay về Trường Sinh Điện nữa. Ta là thần nữ của Trường Sinh Điện, cũng là đường chủ của Trung Nghĩa Đường. Trường Sinh Điện ẩn náu tại Đông Lăng Thị, tất cả cao thủ đều phải nghe lệnh ta. Ta muốn xem thử kẻ nào không biết điều dám động đến ta. Phó đường chủ có lệnh 8 giờ trở đi không được vào. Trần Huyền, sao ngươi lại ở đây? Ngươi cũng tới tham gia đấu giá sao? Ngươi còn có thể tới, sao ta lại không thể tới? Ngươi có biết không, đây là buổi đấu giá ngầm lớn nhất Đông Lăng. Ngươi còn không vào được cửa đâu. Hơn nữa, bất kỳ vật phẩm đấu giá nào ở đây đều có thể khiến người khuynh gia bại sản. Đồ phế vật ở đâu tới đây? Vương huynh, đây chính là người mà ta đã nói với huynh, con rể bị ruồng bỏ của nhà họ Cao. Nhớ ra rồi. Ngươi chơi vợ hắn sao? Đúng vậy, chính là tên rùa đầu xanh này. Nhặt được đôi giày rách còn vui vẻ như vậy. Ngươi nói cái gì? Chu gia các ngươi dù sao cũng là một trong tứ đại gia tộc Đông Lăng, đừng làm mất mặt mũi mình. Kẻ ăn mày và cún không được vào. Đã hiểu, vâng. Tại sao bọn họ đến muộn lại được vào, còn tôi thì không được? Đó là phó đường chủ Trung Nghĩa Đường chúng tôi, đương nhiên có thể vào. Ngươi là cái thá gì? Vậy nếu đường chủ này đến muộn,
Có phải cũng không được vào không? Đường chủ, người đã về rồi. Nếu không quay lại, Trung Nghĩa Đường này e rằng đã đổi chủ rồi. Không ngờ tôi chu du bên ngoài 3 năm, cái tên tiểu đồng này lại vanh váo hơn cả tôi. Đường chủ tha mạng. Đến giới lật đường, tự lĩnh 20 gậy. Vâng. Ngũ sư nương, lúc nãy người thật oai phong. Đây là địa bàn của ta, đương nhiên là ta định đoạt. Huyền Nhi, con cứ tự chơi đi. Thích cái gì cứ tự lấy. Của ta chính là của con. Vâng. Trần Huyền, sao ngươi vào được đây? Trung Nghĩa Đường làm việc kiểu gì vậy? Lại để ngươi vào đây? Đương nhiên là lão đại các ngươi đích thân đón ta vào. Không biết. Sao? Đường chủ đã bỏ đi 3 năm, không một tin tức. Cô ấy trở về ta sẽ không biết sao? Trung Nghĩa Đường là tổ chức lính đánh thuê số 1 thế giới. Đường chủ Mạc Tuyết Oanh càng là người tàn nhẫn đứng đầu thế giới. Sao ngươi có thể quen biết cô ấy? Đồ không biết điều, dám mạo danh đường chủ để lừa đảo. Ngươi chỉ e là chán sống rồi. Vậy sao? Khó trách. Cô ấy ngày nào cũng nằm trên giường tôi, còn cầu xin tôi tiếp quản toàn bộ Trung Nghĩa Đường. Trần Huyền, ngươi nằm mơ sao? Nữ vương lính đánh thuê mà ngươi cũng dám nghĩ tới, không sợ mất mạng sao? Ở đây đông người, coi như ngươi may mắn, nhưng buổi đấu giá ta sẽ khiến ngươi hối hận vì đã bước vào đây. Kính thưa quý vị, buổi đấu giá xin được bắt đầu. Số tiền quyên góp được tối nay sẽ được dùng để cứu trợ bệnh nhân ung thư não. Ai trả giá cao hơn sẽ được. Ai khiến ai hối hận chưa chắc đâu. Món đầu tiên, nghiên mực đoan phê, vật dụng của Từ Hy Thái Hậu. 100 vạn, 200 vạn. Còn ai trả giá cao hơn phó đường chủ không? 300 vạn, 400 vạn. Chúc mừng phó đường chủ. Phó đường chủ quả nhiên là hào phóng. Một tên phế vật ở rể cũng dám tranh với Vương thiếu gia, không biết tự lượng sức mình. Người cầm miệng cho ta. Chúng ta bị lừa rồi. Chúc mừng phó đường chủ. Chúc mừng phó đường chủ. Quả không hổ danh phó đường chủ. Đồ trên sàn đấu giá này sắp bị hắn bao trọn rồi. Khốn kiếp, bị tên nhóc này chơi xỏ rồi. Món hàng cuối cùng tối nay, nhân sâm ngàn năm. Kép chính luôn là thứ tốt nhất, không giống như vài người đến đây buôn bán rác rưởi. 100 triệu. 100 triệu này. Ai vậy? Giàu quá. 100 triệu, còn ai trả cao hơn không? Thằng nhãi, người tới đây phá đám phải không? Phó đường chủ, ngươi không phải rất giàu sao? Cái nghiên mực chỉ đáng giá 50 vạn, ngươi lại bỏ ra 400 vạn. Cái bình sứ xanh trắng chỉ có giá 100 vạn, ngươi lại bỏ ra 800 vạn. Củ nhân sâm ngàn năm này trị giá 100 triệu. Sao ngươi không trả giá nữa? Ngươi đùa giỡn chúng ta. Tôi không giàu có như hai vị đại thiếu gia, mua đồ cổ như mua rau. Còn ai trả cao hơn không? Ngươi trả giá đi chứ. Ta chơi với ngươi. Ngươi. Củ nhân sâm ngàn năm này hắn có tiền mua, cũng phải có mạng để lấy đi. Nhân sâm ngàn năm thuộc về vị tiên sinh này. Đứng lại. Làm màu xong định chạy sao? Bỏ trốn là phải ngồi tù đấy. Ngươi ngay cả 100 triệu cũng không lấy ra được thì đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Nhân sâm của ngươi ở phòng khách quý, ta bây giờ dẫn ngươi đi lấy. Cái gì? Hắn thật sự mua rồi sao? Không thể nào. Hắn, một tên ở rể nhà họ Cao, lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Cho dù ngươi mua được thì đã sao? Đây là địa bàn của ta. Không phải ngươi muốn tới thì tới, muốn đi thì đi. Người đâu? Băm nhỏ hắn ra cho cuốn ăn. To gan. Mạc Tuyết Oanh, Ngũ sư nương. Cung nghênh đường chủ. Đường chủ, là cô ấy. Tiểu Huyền, không sao chứ? Sư nương, người cuối cùng cũng tới rồi. Người của Trung Nghĩa Đường các người định băm nhỏ ta ra cho gà ăn đấy. Nữ vương lính đánh thuê là sư nương của ngươi sao? Cô ấy không phải sư nương của ta, chẳng lẽ là sư nương của ngươi? Sư nương chính là tên tiểu tử này bắt nạt con. Chủ thiếu gia, ngươi có biết Trung Nghĩa Đường ta làm toàn là chuyện sát người cướp của. Đường chủ, người này hét giá lung tung, làm loạn trật tự sàn đấu giá. Thuộc hạ chỉ muốn cho hắn một bài học nhỏ. Ai cho ngươi lên tiếng? Quỳ xuống.
Của ta chính là của Trần Huyền. Sau này ai dám bất kính với hắn chính là bất kính với ta. Người phạm thượng tự chặt tay trái, đến giới luật đường sám hối. Dạ. Đường chủ tha mạng. Lộc Lâm công quán số 18. Chủ Thiếu Hùng và Ngô Linh Linh là cha mẹ ngươi phải không? Tiểu tử, sau này còn dám gây sự với đồ đệ của ta, ta cho các ngươi bốc hơi khỏi trần gian. Chúng ta đi. Vương huynh, chẳng lẽ chúng ta cứ bỏ qua như vậy sao? Mơ đi. Mối thù hôm nay nhất định sẽ trả lại gấp trăm lần. Đường chủ, đây là ngươi ép ta, đừng trách ta trở mặt vô tình. Vương Hạo, nếu ngươi dám động vào ta, ta nhất định sẽ cho ngươi sống không yên ổn. Nếu không muốn cô ta trầu chơi, một mình đến Dạ Sắc hội sở. Không ngờ tới chứ. Vương Hạo, ngươi dám hạ dược ta, ta muốn rút gân ngươi, lột da ngươi. Đồ tiện nhân, lão tử sớm đã nhìn ngươi không vừa mắt rồi. Hôm nay ta muốn thử xem cưỡi trên người ngươi tư vị ra sao. Tiên sinh, nơi này không phải hội viên, không được vào, ta tìm Vương Hạo. Gió nào thổi Trần thiếu gia đến đây vậy? Ta nhớ ra rồi, hình như chúng ta có chút hiểu lầm. Hay là hôm nay hóa giải đi. Đừng tưởng ta không biết các ngươi đang lén lút làm trò quỷ gì. Nói, Ngũ sư nương của ta đâu? Ngươi đoán xem. Nhưng mà phải nói là thân hình của Ngũ sư nương ngươi thật mướt. Ta hỏi lại lần cuối, Ngũ sư nương của ta ở đâu? Nếu các ngươi dám động vào một sợi tóc của người ấy, ta sẽ cho cả nhà các ngươi biến mất. Mê hồn hương. Khốn kiếp, dám đánh ta, đánh nó cho ta. Gọi ngươi một tiếng Trần thiếu gia mà còn được voi đòi tiên. Kéo nó vào cho ta. Trần Huyền, ta nói ngươi làm vậy chi? Vốn dĩ, ngươi đi đường dương quan của ngươi, ta qua cầu độc mộc của ta. Vậy mà ngươi cứ thích ở buổi đấu giá đụng vào ta. Đồng Lăng thị còn chưa đến lượt ngươi làm càn. Mau thả Ngũ sư nương của ta ra. Tiểu tử, nơi này là địa bàn của ta, ngươi sẽ hối hận. Ta, Vương Hạo, ngần ấy năm chưa từng làm chuyện gì hối hận. Thấy chưa, nhờ phúc của ngươi, ta vì trung nghĩa đường mà xông pha lửa đạn, húc cung tận tụy, không có công lao cũng có khổ lao. Thế mà Mạc Tuyết Oanh đó không chỉ độc chiếm quyền lực đường chủ, còn muốn ta làm cún cho tên phế vật như ngươi. Làm cún cho ta là ta coi trọng ngươi đấy. Ta nể mặt ngươi lắm rồi đấy nhé. Hôm nay đã vào cửa trung nghĩa đường thì đừng hòng sống mà trở về. Tiểu Huyền, con tiện nhân này không phải sư nương của ngươi sao? Ta muốn cho mỗi người trong trung nghĩa đường đều biết, đường chủ đại nhân mà bọn chúng kính trọng là một con tiện nhân. Vương Hạo, ngươi hãy đợi đấy cho lão nương. Vô sỉ. Hai thầy trò các ngươi thương lượng đi. Ta đi ra ngoài trước, để các ngươi khỏi ngại. Tiểu Huyền, Tiểu Huyền, sư nương, xin lỗi, ta đến muộn rồi.
Tiểu Huyền. Tiểu Huyền, thân thể con nóng quá. Ta bị hạ dược rồi. Trần Huyền, ta xem ngươi có thể kiên trì được bao lâu. Nếu ngươi không được, bên ngoài còn có một đống người đang xếp hàng chờ đấy. Vương Hạo, ngươi dám? Có gì mà không dám? Thằng nhãi danh, ngươi cũng xứng đấu với ta sao? Ngươi còn non lắm. Hoặc là bắt đầu, hoặc là đổi người. Ta chỉ cho các ngươi 10 phút để suy nghĩ. Tiểu Huyền, Ngũ sư nương, ta. Tiểu Huyền, Tiểu Huyền, Tiểu Huyền, thà bị người khác lợi dụng, chi bằng bây giờ cứ cho cậu. Chỉ cần cậu bằng lòng, ta bây giờ sẽ đi tắm. Đúng rồi, tắm rửa. Chúng ta cùng tắm. Tắm rửa nhất định có thể giúp chúng ta bình tĩnh lại. Còn 5 phút. Tính kiên nhẫn của ta cũng có hạn. Vương Hạo, ta không tha cho ngươi. Kính rượu không uống, lại muốn uống rượu phạt. Vương Hạo, cút ra đây cho lão tử. Là ngươi. Mục Bạch, ngươi tới làm gì? Trần Thần Y gì chứ? Hôm nay ngươi phải cho ta một lời giải thích. Bớt giả ngu với ta. Ngươi cướp nữ nhân của Trần Thần Y, chán sống rồi sao? Vừa rồi không phải rất ngông cuồng sao? Hủy hoại ta. Ngươi cứ chờ kiếp sau ngồi xe lăn đi. Tên khốn. Nói phép cũng giỏi lắm. Hôm nay ta sẽ xé nát cái bản mặt này của ngươi. Dám bất kính với Trần Thần Y, đúng là tự tìm đường bỏ mạng. Ngươi. Ngũ gia, ngươi sao lại tới đây? Ngay trước mắt ta mà dám bắt Trần gia. Ngươi coi ta, vua ngầm Giang Đông, là trầu trời rồi sao? Vũ Mục Bạch, nơi này không phải địa bàn của ngươi, là địa bàn của Trung Nghĩa Đường ta. Trung Nghĩa Đường và Địa Hạ Thành, nước sông không phạm nước giếng. Hôm nay ngươi dẫn người tới đây, e là đã phá vỡ quy tắc. Trung Nghĩa Đường, ta chỉ biết Mạc Tuyết Oanh. Một tên phó đường chủ thì tính là cái thá gì? Ngươi. Vị đại tiểu thư lính đánh thuê của ngươi mới vừa nằm trên giường của ta đó. Ngươi, tên phản đồ dám phạm thượng này. Trung Nghĩa Đường bây giờ, ta làm chủ. Nể mặt ngươi cũng là một bá chủ Giang Đông. Chuyện này ngươi đừng nhúng tay vào. Ta còn kính ngươi một tiếng Vũ gia. Nếu không, ngươi cũng giống bọn chúng. Băm nhỏ cho chó ăn. Lão tử lăn lộn ở Giang Đông, gây dựng danh tiếng lúc ngươi còn chưa cai sữa. Có bản lĩnh thì thử xem. Lão Vũ, thanh bảo đao của ngươi thật sự đã già rồi. Để một thằng nhãi danh như vậy cưỡi lên đầu, ngươi còn mặt mũi nào lăn lộn ở Giang Đông nữa? Giang gia, sao ngươi cũng tới đây? Mê hồn hương, đồ hạ lưu, mau thả Trần gia ra. Không ngờ Trần Huyền tên phế vật này lại có thể kinh động hai vị đại Phật trên dưới Giang Đông. Một tên phế vật không có tu vi làm sao đấu với ta? Ta lấy mạng hắn bây giờ cũng như bóp nát một con kiến. Vương Hạo, ngươi thật to gan. Đợi lão nương khôi phục tu vi, lột ra ngươi làm đèn lồng. Đồ không biết trời cao đất dày. Ngươi còn chưa biết mình đã chọc phải ai. Lũ sâu bọ hèn mọn, còn dám ở trước mặt Trần gia kiêu ngạo. Không thể nào. Dược hiệu của mê hồn hương kéo dài 7 ngày 7 đêm. Sao ngươi lại nhanh như vậy? Thứ đồ hạ lưu này, tiểu gia ta giải chỉ cần 1 giờ. Dám động đến sư nương ta, tiêu đời. Ngươi là ai? Tại sao lại biết điều chuyển Long thần công? Ngươi không xứng biết. Lũ già các ngươi. Đông Lăng thị sắp sửa trở thành thiên hạ của luyện ngục môn. Các ngươi sống không được bao lâu nữa đâu. Luyện ngục môn, nói xem có quan hệ gì với luyện ngục môn?
Luyện ngục môn không phải mấy trăm năm trước đã bị Thận Nhất môn tiêu diệt rồi sao? Luyện ngục môn am hiểu dùng tà độc, có liên quan đến việc ta trúng độc trước đây. Quả là ta đã xem thường ngươi. Trần gia, Vương Hạo tiểu tử này có liên quan đến việc Giang gia ta trúng độc. Xin giao hắn cho ta, ta sẽ cạy miệng hắn, buộc hắn khai hết mọi chuyện về luyện ngục môn. Giao cho các ngươi. Muội muội sao rồi? Dược hiệu của linh hồn hương đã được ta hóa giải, sắp tỉnh lại rồi. Chuyện trong lời tiên tri vẫn xảy ra, may mà chỉ là kinh động một trận. Ta vừa moi được từ miệng Vương Hạo, luyện ngục môn đã trở lại. Sau trận đánh đó, dư nghiệt của luyện ngục môn đã chạy đến Đông Lăng. Không ổn, ngũ hành biến quái. Sư nương, ý người là sao? Tương lai, người mà 5 vị sư nương chúng ta hầu hạ không phải con. Lần này luyện ngục môn xuất hiện ở Đông Lăng nhất định là nhằm vào con mà đến. Bây giờ đi tìm lão nhị, nhờ bà ấy chuẩn bị chút ngân lượng cho con. Nhớ cẩn thận. Ta ở nhà chăm sóc ngũ muội. Khách sạn của nhị sư nương, không thể xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn. Mau gọi Vương tiên sư, đừng cản đường, mau để ta vào. Lão gia nhà ngươi bị trúng tà rồi. Mỗi ngày thần cô lừa bịp, như người đây không ít đâu. Tiểu tử, môn khách của lão gia đều đã đầy rồi. Muốn cứu người lập công, hay là đổi chỗ khác đi. Người bên trong là Vương Khang, thủ phủ Kính Đô. Hắn muốn đương nhiên là tu vi cao thâm như chúng ta rồi. Đi chỗ khác, đừng chắn đường. Lão gia, Bách Thảo Hoan, dừng tay. Không thể ăn, nó có trùng cổ. Tiểu tử thối, dám chất vấn ta, Vương tiên sư. Đây chính là Bách Thảo Hoàn do Y Thánh đích thân luyện chế, có thể trị bách bệnh, giải được bách độc. Nực cười. Đây có phải thuốc của Y Thánh hay không, ta chẳng lẽ không biết. Ngông cuồng, dám cả gan làm thân với Y Thánh. Người trẻ tuổi, khẩu khí người cũng không nhỏ, nhưng người ấn đường đen kịt. Hôm nay ắt có tai họa giáng xuống. Lông mày ngươi có thế phá tài, cả đời chỉ có thể làm kẻ ăn mày. Hơn nữa, cả đời cũng không có vợ. Nhật hành nhất thiện, ta không lấy một đồng. Tiểu tử, ngươi tự lo liệu đi. Lão tiền bối, y giả không tự chữa cho mình, ngài nói đúng chứ? Ngươi có qua không lại thì phải lễ. Ta cũng tặng ngươi vài câu. Gần đây ngươi có phải ngủ không ngon giấc, ăn không ngon miệng, đau bụng mà không đi ngoài được không? Chuyện kia cũng kém đi rất nhiều. Sao ngươi biết? Trong người ngươi bị uất khí bế tắc, ta có thể chữa khỏi cho ngươi. Đừng làm loạn, ta không có bệnh. Ngươi cái tên ăn mày, thật sự tưởng mình là thần y rồi. Có phải thần y hay không, lát nữa ngươi sẽ biết. Tiểu tử, ngươi cứ chờ đấy. Cửu Long thần công ta đã đột phá tầng thứ 3, khai thiên nhãn, có thể nhìn thấy ô uế tà khí. Không ổn, cổ độc đã xâm nhập vào não. To gan,
Ai cho phép ngươi tự ý chữa bệnh cho lão gia? Tiên sư, đi ngoài đi. Ở đây không có việc của ngươi. Ngươi lại dám đến cướp bát cơm của ta, không biết tự lượng sức mình. Xem Vương tiên sư ta dạy dỗ ngươi thế nào. Đau, buông tay. Dừng tay. Lão gia ngài tỉnh rồi. Ngươi cái tên tiểu tử. Lão gia, đều là tiểu tử đó quấy rối. Cái đầu của ta nhẹ nhõm hơn nhiều rồi. Cái gì? Cho hắn tới đây. Ngươi gây ra đại họa rồi. Dám đắc tội Vương lão bản, Vương gia Kính Đô sẽ không tha cho người đâu. Cầm miệng, không được vô lễ với tiểu thần y. Đa tạ tiểu thần y cứu mạng. Ta là Vương gia Kính Đô. Nếu tiểu thần y không chê, đến môn hạ ta ngồi chơi. Tiểu sư phụ tu hành mấy năm rồi? 10 năm. Tu vi còn non, nhưng thủ pháp không tồi. Có hứng thú làm môn khách của ta không? Số này 100 triệu. Tiểu thần y tuy năng lực xuất sắc, nhưng tu vi còn kém. 1 tháng 1 vạn, đến không? Có 1 vạn thôi sao? Thằng nhóc không biết điều. Lão gia đích thân mời người làm môn khách Vương gia, là phúc phận trăm năm tu mới có. Với cái đạo hạnh này của ngươi, 1000 cũng coi như nhiều rồi. Này Vương tiên sư, đều là sư huynh đệ tiên môn cả, đừng chấp nhặt với tiểu thần y. Tiểu thần y có thể giúp ta. Vương mỗ giúp một tay. Vương lão bản cứ nói, giúp ta tu luyện thành tiên, bước lên Trường Sinh Điện. Người muốn đến Trường Sinh Điện? Trường Sinh Điện là nơi người tu hành đều muốn đến. Chỉ có vào Trường Sinh Điện mới thật sự bước vào tu hành đại đạo. Tiểu tử, nông cạn rồi. Chậm đã, to gan. Đây chính là thần dược, ăn vào có thể tăng tu vi. Tu vi kéo dài tuổi thọ. Chưa ăn thuốc, trước đó cái chân này của ta đã ngồi xe lăn 10 năm rồi. Vương lão bản, gần đây ngươi có phải ngũ giác suy yếu, vị giác biến mất? Sao ngươi biết? Ra ngoài phải có y giả bên cạnh. Phế vật không biết tự lượng sức. Vừa rồi là ngươi may mắn cứu được lão gia nhà ta. Với 10 năm tu hành của ngươi, còn dám ra ngoài làm trò cười. Đừng làm khó tiểu thần y. Căn bệnh này của ta tìm khắp Đông Lăng, tất cả các chuyên gia hàng đầu cũng không chữa khỏi. Đó là vì bọn họ không giỏi bằng ta. Được, cho tiểu thần y một cơ hội thể hiện. Được rồi. Chỉ là tên nhóc. Ngươi châm vài mũi, lão gia nhà ta khỏi bệnh rồi. Vậy thì toàn bộ chuyên gia Đông Lăng đều đi ăn mày hết. Vương lão bản nếu không tin, có thể ăn thử ngay bây giờ, xem có vị gì không. Ta khỏi rồi. Đã lâu rồi không được ăn cơm thoải mái như vậy. Quả thật không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Tiểu thần y, mấy con số? 1 tháng 1 triệu, ở lại bên cạnh ta, làm thầy thuốc riêng của ta. Ngươi thấy thế nào? 1 triệu. Vương lão bản, nếu lần sau còn cần, ta sẽ tự mình đến. Thứ không biết điều. 1 triệu đấy.
Vãn bối cáo từ. Vương lão bản, thuốc nào cũng có 3 phần độc. Thuốc vẫn là không nên ăn bừa bãi. Người biết cái gì? Đây chính là thuốc của Thánh Y môn, do đích thân y thánh bảo chế, đắt như tôm tươi. Được lắm, luyện ngục môn các ngươi hạ độc cả thanh, hại thanh danh của Thánh Y môn ta. Tiểu thần y, cánh cửa Vương gia ta luôn rộng mở chào đón ngươi. Vương lão bản, nhất định phải nhớ buổi tối phải đi sát lề đường, nếu không sẽ gặp tai nạn máu me. Tai nạn máu me. Đa tạ tiểu thần y nhắc nhở. Buồn cười, lão gia gặp tai nạn máu me, ta lại không biết sao. Đến lúc đó sẽ biết. Ta từng được chỉ điểm của Tam Tiên Cô, đệ tử của Bách Lý Thần Toán, miệng vàng lời sắt, chẳng bao giờ sai. Tam Tiên Cô tu vi thâm hậu, chỉ có thể nhìn từ xa, khó mà tiếp cận. Ta cũng nghĩ vậy. Tiểu thần y, xin dừng bước. Tiểu thần y, giúp ta đại ân như vậy, thế mà không lấy tiền. Cái này, người nhất định phải giữ gìn cẩn thận. Đây là thư mời của Tàng Bảo Các. Toàn bộ Đông Lăng sở hữu thư mời Tàng Bảo Các không quá 10 người. Đây chính là biểu tượng thân phận. Có cái này, linh dược bảo vật của Đông Lăng há chẳng phải có được dễ như trở bàn tay. Vương lão bản, lễ vật này có phải quá quý giá rồi không? Tiểu thần y, chỉ cần ngươi có thể giúp ta bước lên Trường Sinh Điện, ta mua cả Tàng Bảo Các tặng cho ngươi cũng chẳng đáng là gì. Tu luyện y pháp, tu thân dưỡng tính, tu luyện võ thuật, tăng cường sức khỏe. Vương lão bản, không cần thiết phải chấp niệm với việc tu hành như vậy. Thần tiên còn đang ngưỡng mộ phàm nhân. Thật ra Trường Sinh Điện cũng không đẹp lắm đâu. Ngươi lầm rồi. Được tận mắt gặp điện chủ Trường Sinh Điện là tâm nguyện cả đời ta. Sẽ có một ngày được gặp. Vị tiểu y tiên này thật là thần kỳ, tính toán thật chuẩn xác, suýt chút nữa mất mạng. Hãy đến xếp hàng ở cửa trước. To gan, lão gia nhà ta đích thân đến thăm, cho ngươi thể diện rồi. Cái y quán rách nát của ngươi còn dám ở trước mặt vương gia ta giả vờ ra vẻ ta đây. Cầm miệng, không thấy tiểu thần y đang bận sao? Vương tiên sư trên miếu nhỏ của ta, ra khỏi cửa rẽ trái là đại y viện. Điểm báo cực xấu. Tiểu tử, ngày trầu trời của ngươi sắp đến rồi. Mạng của tiểu gia, Diêm Vương còn không tính ra. Ngươi lại là cái thứ gì? Ngươi nghi ngờ ta, chính là nghi ngờ Tam Tiên Cô Bách Lý Thần Toán. Không giấu gì ngươi. Bản tiên sinh được Tam Tiên Cô đích thân chỉ điểm. Trùng hợp thay, sư cô của ta cũng là Tam Tiên Cô. Nói như vậy, ngươi là sư đệ của ta. Nhưng sao ta chưa từng nghe Tam sư nương nhắc đến có một tên đồ đệ ngu si như heo như ngươi? Tiểu tử thối, ngươi biết cái gì? Tam Tiên Cô có 3000 môn đồ, coi trọng nhất là xuất thân. Ta là người đứng nhất của Thanh Vân Quan. Thanh Vân Quan là đệ nhất đạo quán hương hỏa. Ngươi lại đến từ nơi nào? Thánh Y môn. Thằng nhóc không biết trời cao đất dày, loại lời nói đại nghịch bất đạo này ngươi cũng dám nói ra. Thánh Y môn là nơi nào? Thánh Y môn là tổ tông của Y môn. Thiên hạ y giả che lấn đều muốn đến nơi tu tiên. Nghe người ta thổi phồng 20 năm, các ngươi chưa nói chán, ta đã nghe chán rồi. Thánh Y môn gọi ta đi, ta cũng không muốn đi. Khoác lác, còn muốn khoác lác nữa. Ngươi tưởng ngươi là y thánh sao? Tiểu thân y, lời này không thể nói bừa. Thánh Y môn 10 năm chọn một nhân tài, đều là chọn thiên tài có tiên cốt bẩm sinh. Loại nhân tài này vạn người mới có một. Cho nên nói Thánh Y môn từ mấy trăm năm trước đã biến mất rồi. Theo ta được biết, Thánh Y môn chỉ để lại một môn đồ cuối cùng, cũng chính là y thánh cuối cùng của Thánh Y môn. Ai? Hình như gọi là Di Huyền. Cái gì? Liên quan gì đến ngươi? Không ai từng thấy dung mạo của hắn. Lịch đại y thánh lấy Long Ngọc làm tín vật. Ngươi đeo cái gì trên cổ vậy? Long Ngọc.
Đây là tín vật trưởng môn của Thánh Y môn. Ta vốn không muốn phô trương, lật bài, không giả bộ nữa. Tiểu gia ta chính là Y Thánh. Được lắm, tiểu tử ngươi giỏi. Lấy một miếng ngọc giả để lừa bịp. Ngọc này có vết nứt, chắc chắn là giả. Long ngọc này có chứa thiên niên huyền thiết. Làm sao có thể vỡ được? Long ngọc này là pháp khí phong ấn tu vi của ta. Thiên niên huyền thiết thì đã sao? Vẫn không thể chống lại cửu truyền long thần công. Một thành công lực. Lão gia, chúng ta về trước thôi. Thằng nhãi này toàn nói dối, thật to gan lớn mật. Không chỉ mạo nhận mình là đồ đệ của Tam Tiên Cô, mà còn khoác lác nói mình là Y Thánh. Vương tiên sư, được chân truyền của Tam Tiên Cô, xem sao bói quẻ, đứng đầu Đông Lăng, chưa từng sai lầm. Tiểu thân Y, tuổi trẻ bồng bột. Mấy ngày nay cứ nghe tiên sư đi, an phận thủ thương. Nhãi danh. Nhớ kỹ bài học hôm nay. Quý trọng mạng nhỏ. Làm người đừng quá ngông cuồng. Tiểu Huyên, khát nước chưa? Ta rót nước cho con. Tam Tiên Cô, bách lý thần toán. Tam sư nương, sao người lại ra đây? Không phải là sợ tên tiểu tử con quá vất vả sao? Đã hứa làm trợ thủ cho con, chẳng lẽ không chăm sóc con cho tốt? Chẳng phải nên chăm sóc con cho tốt sao? Tiểu tử nhà họ Vương vẫn còn sống sao? Tam Tiên Cô, lão nhân gia, lâu rồi không gặp. Kể từ lần chia tay ở Kính Đô đã 10 năm rồi. Cảm tạ Tam Tiên Cô, năm xưa đã cứu mạng. Nếu năm đó người không tính ra, Vương Hạo đã động tay động chân trên xe của ta, thì ta đã chầu trời rồi. Nói hay lắm, đổi một đôi chân lấy một mạng. Vụ mua bán này không lỗ. Nhưng mà chân của ngươi đã khỏi rồi. Thoải mái chứ? Tay nghề của Tam sư nương thật là tốt. Nằm xuống sẽ thoải mái hơn. Tam Tiên Cô, tên nhóc miệng toàn bịa đặt này thật sự là đồ đệ của người sao? Ngươi lắm chuyện thật đấy. Không phải hắn, là ngươi sao? Sư huynh tốt của ta, lần này ngươi tin rồi chứ? Sư huynh, Tam sư nương, Vương tiên sư nói là môn đồ của ngươi, nên ta gọi hắn một tiếng sư huynh. Không quá đáng chứ? Môn đồ của ta. Ngươi họ gì tên chi? Mạo danh ta để lừa gạt. Ngươi có biết hậu quả không? Tam Tiên Cô, ta là Vương Thành Tùng, đệ tử của Thanh Vân Quan. Nhớ ra rồi, chính là cái đạo quán chuyên lừa tiền hương hỏa đó. Tam Tiên Cô tha mạng. Chân của Vương Khang là do ngươi chữa khỏi. Phải, to gan. Lừa đảo thì thôi đi, lại còn dám câu kết với Luyện Ngục môn, dùng tà độc hại người. Ta không có. Xin Tiên Cô minh xét. Đây là cái gì? Tiên Cô, đây là thần dược do Y Thánh đích thân luyện thành. Y Thánh ở ngay đây. Người chắc chứ? Cái gì? Là ta? Làm sao có thể? Sao tên nhóc này lại có thể là Y Thánh được? To gan. Trần Huyền chính là truyền nhân đời thứ 89 của Thánh Y môn. Ta đã chứng kiến nó lớn lên. Người thật sự là Y Thánh. Tiểu thân Y là Vương mỗ ta mắt kém, trách lầm tiểu thân Y rồi. Xin người hãy nhận ta làm đồ đệ. Cái gì? Không được. Vương lão bản, mau đứng dậy đi. Không, ngài là Y Thánh, lại là đồ đệ của Tam Tiên Cô. Nếu ngài có thể nhận ta làm đồ đệ, là vinh hạnh của ta. Sao có thể được? Ta chưa từng làm sư phụ của ai. Tiểu Huyền, tu vi hiện tại của con đã có thể xuất sư rồi. Nếu con đã có duyên với Vương gia, thì hãy nhận Vương Khang làm đồ đệ đi. Cái gì Vương gia, thủ phủ Kính Đô, lại trở thành đồ đệ của tên nhóc này? Nếu Tam sư nương đã lên tiếng, ta sẽ nhận ngươi làm đồ đệ. Được. Ngươi trúng cổ quá sâu. Nếu ta ra tay chậm một bước nữa thì ngươi đã mất mạng rồi. Ai cho ngươi viên bách thảo này? Là môn khách gia chủ Vương Khang mới mời đến. Vương Hạo, Kiều chuyển Long thần công quả không hổ danh là công pháp đệ nhất Trường Sinh Điện. Tiếc là thân thể này quá yếu, ngay cả tầng thứ nhất của thần công cũng không thể đột phá. Môn chủ, tên nhóc Trần Huyền kia đã tìm đến Vương Khang. Ta nghi ngờ hắn đã biết chuyện huyết cổ rồi.
Biết thì đã sao? Hiện tại huyết cổ đã khống chế được tứ đại gia tộc. Toàn bộ tài nguyên hàng đầu của Đông Lăng đều đã rơi vào tay của luyện ngục môn ta. Chỉ bằng một tên nhóc con miệng còn hôi sữa có thể làm nên sóng gió gì? Cha hắn tuy là vua của Trường Sinh Điện, nhưng trăm năm trước không phải vẫn chọn hồn phi phách tán cùng ta đồng quy vu tận sao? Còn ta thì vẫn còn sống. Tuy ta phải dựa vào một tia thần hồn bám vào người của môn đồ Vương Hạo để trọng sinh, nhưng dựa vào thực lực và kinh nghiệm tích lũy trăm năm qua của ta, lần này Trường Sinh Điện làm sao đấu lại với luyện ngục môn của ta? Không biết tên nhóc Trần Huyền này đã dẫm phải cái gì mà lại có tới 5 sư nương lợi hại như vậy. Người nói chắc là ngũ đại thần của Trường Sinh Điện. Đến thật dễ dàng. Không ngờ ngũ đại thần nữ của Trường Sinh Điện lại xuống núi hầu hạ hắn sớm như vậy. Ngũ thần nữ, đây là các ngươi tự mò đến cửa. Đừng trách ta không thương hoa tiếc ngọc. Chỉ cần ta đoạt được 5 vị thần nữ này, Kiều Chuyển Long thần công đại công cáo thành. Đây là mẫu cổ. Trước đây ở trên người ngươi là công cổ. Công cổ đã động tình. Nếu không dùng mẫu cổ áp chế, không quá tối nay ngươi sẽ bạo thể mà vong. Yên tâm đi, đợi ta thần công đại thành, nhất định sẽ đưa Chu gia bước vào tiên môn. Vương Khang là thủ phủ Kính Đô, nhất tâm cầu tiên vấn đạo. Thông qua hắn mà đưa Bách Thảo Hoàn vào Kính Đô là lựa chọn tốt nhất. 3 ngày sau có thể mượn buổi công bố tân dược của Vương gia để đẩy Bách Thảo Hoàn ra thị trường. Đừng bỏ lỡ cơ hội tốt này. Đã hiểu. Chỉ cần Bách Thảo Hoàn vào kinh, thiên hạ của môn chủ tự nhiên nằm gọn trong tay. Tam sư nương, đây là cổ trùng mà luyện ngục môn nuôi dưỡng. Ta còn tưởng là thứ tốt gì, hóa ra chỉ là bán thành phẩm. Bán thành phẩm mà đã có công hiệu lớn đến vậy sao? Chỉ là trò vặt vãnh thôi. Nếu Bách Thảo Hoàn được bán ở Đông Lăng, vậy thì tất cả mọi người đều sẽ bị lợi dụng và khống chế. Ta nghĩ lần này luyện ngục môn muốn tái lập môn phái, ngóc đầu dậy. Nằm mơ giữa ban ngày. Bọn ta mang ngoại đạo này từ trăm năm trước đã nên chầu trời hết rồi. Luyện ngục môn và ta có mối thù sát cha. Ta tuyệt đối sẽ không để hắn tiếp tục gieo họa cho thế gian. Không ổn rồi. Hai khí xung khắc, hung sát đoạt xá. Môn chủ luyện ngục môn thế mà còn sống. E rằng môn chủ luyện ngục môn dùng quỷ pháp để bảo tồn thân hồn. Này, e rằng đã dùng trường sinh chi pháp mà trùng sinh ở nơi khác. Hiện tại Kiều Chuyển Long thần công của ta mới tu luyện đến tầng thứ 3. Nếu không gấp rút tu luyện, e rằng không địch nổi. Tiểu Huyền, chẳng phải còn có chúng ta sao? Nhóc con quên rồi sao? Muốn luyện thần công, ắt có chúng ta, các thần nữ cùng hầu hạ. Yên tâm, chúng ta sẽ giúp cậu. Tiểu Huyền, Kiều Chuyển Long thần công pháp luyện thành không dễ dàng. Chỉ dựa vào một mình con, trong thời gian ngắn rất khó đột phá. Mấy sư nương chúng ta sẽ giúp con cùng tu luyện thần công. Tiểu Huyền, sư nương đã tính toán, tính ra hôm nay là thời điểm tốt để con tu luyện Kiều Chuyển Long thần công. Ý của các tỷ muội chính là ý của ta. Tiểu Huyền, cơ hội không thể bỏ lỡ. Thời gian không trở lại. 5 vị sư nương, hãy giúp tôi trong thời gian ngắn nhất tu luyện thần công. Tiểu Huyền, đại sư nương có đôi tất đen con yêu thích nhất. Tiểu Huyền, tối nay muốn ở khách sạn nào vậy? Tiểu Huyền, cùng Tam sư nương tu luyện. Phúc khí của con ở phía sau. Ta là đại minh tinh, đều phải nhường ta một chút. Tiểu Huyền, Ngũ sư nương là người biết thương yêu nhất. Tiểu Huyền,
Lại đây. Đại sư nương bắt mạch cho con. Đại sư nương, người bắt mạch làm gì? Đương nhiên là đối chứng hạ dược. Cho con một phương thuốc long tinh hổ mãnh. Đại sư nương, là ta. Giữ cho ta một phòng tổng thống sang trọng nhất. Còn nữa, từ ngày mai trở đi, khách sạn Long Hoa toàn bộ phải sơ tán, không cho phép bất kỳ ai quấy rầy. Dương Tròn, thế nào? Ngày mai hủy hết tất cả các lịch trình. Lăng thời song tu có thể hấp thụ tinh hoa nhật nguyệt. Các tỷ muội, mọi người thấy thế nào? Thần công đại thành. Chúc mừng quân vương hồi quy. Các sư nương đang làm gì vậy? Tiểu đồ đệ của mọi người. Quân vương gì chứ? Năm đó Thánh Y môn và Luyện Ngục môn đại chiến. Phản đồ Luyện Ngục môn tuy bị tiêu diệt toàn bộ, nhưng Thánh Y môn nguyên khí cũng đại thương. Lão quân vương thần hình tan biến. Ông ấy giao thiếu chủ cho 5 vị thần nữ chúng ta nuôi dưỡng, giúp con hoàn thành thần công. Bây giờ thần công đại thành, lão quân vương cuối cùng có thể an nghỉ rồi. Nếu không có 5 vị sư nương giúp đỡ, con mãi mãi không thể đột phá tầng thứ 5. Đa tạ 5 vị sư nương đã nuôi dưỡng, dạy dỗ. Đồ ngốc. Đây là sứ mệnh của 5 sư nương chúng ta. Bây giờ con đã đại công cáo thành, cuối cùng cũng đến lúc báo thù cho phụ thân con rồi. 3 ngày nữa, trong buổi họp báo ra mắt tân dược của Vương Hạo sẽ ra mắt Bách Thảo Hoàn. Theo ta suy đoán, hắn không chỉ muốn mượn tay Vương Khang để khống chế Đông Lăng, mà còn muốn đưa Bách Thảo Hoàn đến Kính Đô. Ta sẽ đi diệt hắn ngay bây giờ. Hắn là cái thá gì dám ở Đông Lăng làm càn? Đừng vội. Vương Khang là người của ta. Hắn nói với ta 3 ngày nữa Vương Hạo sẽ ra mắt tân dược của bọn họ tại buổi họp báo của Vương gia. Hắn muốn nhân cơ hội này dò la tin tức của môn chủ Luyện Ngục môn. Ta bảo Vương Khang cố ý tung tin bệnh tình nguy kịch, nói là đang thu mua số lượng lớn Bách Thảo Hoàn. Vương Hạo, tên tiểu nhân này đã phản bội ta. Vừa hay lần này nợ cũ nợ mới cùng tính toán hết. Giờ lành đã đến. Hoan nghênh quý vị đến tham dự buổi họp báo ra mắt tân dược của Vương gia. Xin mời gia chủ Vương gia tuyên bố bắt đầu. Cảm tạ quý vị đã đến tham dự buổi họp báo ra mắt tân dược của Vương gia chúng tôi. Vương mỗ vô cùng cảm kích. Gần đây ở Đông Lăng đang lưu hành Bách Thảo Hoàn là do Thánh Y của Thánh Y môn nghiên cứu, dùng lâu dài có thể tăng cường tinh khí, trường sinh bất lão. Vậy nên lấy danh dự của gia chủ Vương gia ra đảm bảo, thật là hoang đường. Vương lão gia, ông e là đã lú lẫn rồi. Nếu không phải nhờ Bách Thảo Hoàn, cái chân tàn phế 10 năm của ông sao có thể được chữa khỏi ở bệnh viện? Nếu đây không phải thần dược thì là gì? Mọi người đều biết Thiên Hạ Y môn đều lấy Thánh Y môn làm đầu. Nhưng trăm năm trước còn có một môn phái, đó chính là môn phái lấy người luyện dược, Luyện Ngục môn khét tiếng. Luyện Ngục môn lấy người sống luyện thuốc, bất nhân bất nghĩa, nuôi huyết cổ, tội ác tày trời. Vương lão bản, hôm nay Đông Lăng thế gia đều có mặt ở đây. Người ăn nói ngông cuồng, yêu ngôn hoặc trúng, là ý gì? Người nói vậy là ý gì? Bách Thảo Hoàn này hoàn toàn không phải Thánh Y nghiên cứu ra, cũng không phải thần dược gì. Vương Khang, Bách Thảo Hoàn này đã chữa khỏi chân cho ngươi. Đó là huyết cổ nhập thể, kiểm soát thân thể ta. Nếu ta còn tiếp tục dùng, e rằng ta sẽ trở thành thịt thối nuôi huyết cổ.
Vương Hạo, người muốn lợi dụng ta, mang bách thảo hoàn này lưu truyền ra Đông Lăng, xâm nhập vào Kính Đô. Ngươi nằm mơ đi. Hôm nay ta sẽ trước mặt tất cả các hào môn thế gia của Đông Lăng tuyên bố ngươi muốn giúp luyện ngục môn trở lại, đó là nằm mơ giữa ban ngày. Bây giờ ngươi đã trúng cổ độc của ta, còn dám ngông cuồng như vậy, là muốn mất không toàn thay sao? Trời cao có mắt, để ta sống sót. Chỉ cần có ta, Vương Khang, cả đời này ngươi đừng nghĩ tới chuyện mang thuốc này lưu truyền ra Đông Lăng. Cổ độc đã giải. Là ai? Là ta. Vương Hạo, cổ độc còn con này sao có thể làm khó được ta? Lũ hèn nhát Thánh Y môn cũng dám đấu với ta. Ngươi không phải Vương Hạo, ngươi là môn chủ luyện ngục môn. Cha ngươi cũng mất trong tay ta. Chỉ bằng ngươi còn muốn đấu với ta? Ngươi lại luyện thành Cửu Chuyển Thần Long Công, quả nhiên chiếm được thân xác người khác. Tiểu gia ta không muốn vấy bẩn tay, ngươi tự kết liễu đi. Nếu ta trầu trời, ngươi sẽ không bao giờ được gặp sư nương của ngươi nữa. Ngươi đã làm gì? Hèn hạ, lại dám dùng mê hồn hương. Đừng vội, đừng vội, chờ chút, tới lượt từng người các ngươi. Ta khinh, ngươi nằm mơ. Muốn chúng ta giúp ngươi luyện thành thần công, đời đời kiếp kiếp cũng không thể. Lão già đáng ghét, ngươi dám động đến chúng ta, Tiểu Huyền sẽ không tha cho ngươi. Thì ra là tên tiểu tử nhà ngươi muốn cướp vận. Kẻ cướp vận người khác sẽ không có kết cục tốt đẹp. Ngươi cứ chờ trầu trời đi. Thần thần bí bí, câm miệng cho ta. Đã lắm lời như vậy, vậy thì ngươi là người đầu tiên. Lão già, người đàn ông đụng vào ta đều bạo bệnh mà tiêu đời cả rồi. Muốn trầu trời đến vậy sao? Nói sớm đi chứ. Lại đây. Tư vị nữ thủ phủ Đông Lăng này chắc là sướng lắm nhỉ. Đợi lát nữa rồi tính sổ. Ngươi cái bà đồng này muốn thải âm bổ dương, tu luyện thần công. Ngươi bộ xương già này ăn cho hết nổi không? Diêm Vương cũng lơ lửng trên đầu ngươi rồi đấy. Ngươi còn nghĩ đến trâu già gặm cỏ non sao? Ta khinh. Tất cả im miệng cho ta. Sao ngươi biết ta ở đây? Chán sống. Tiểu Huyền, cuối cùng cũng đến rồi. Lão già đáng ghét này, hắn ức hiếp ta. Sư nương, mọi người không sao chứ? Có ta ở đây, không ai có thể làm hại mọi người. Dám động vào nữ nhân của ta, chán sống. Ngũ đại thần nữ của Trường Sinh Điện, thải âm bổ dương, khí cụ tuyệt hảo. Cho tên tiểu tử nhà ngươi thật là phung phí của trời. Chi bằng nhường lại cho ta, vui vẻ một chút. Đi trầu trời đi. Thủ sát cha, hận diệt tộc, nợ này nên tính toán rồi. Cửu Chuyển Long Thần Công, ngươi vậy mà tu luyện đến mức viên mãn rồi. Thì ra là vậy. Xem ra các người đã sớm hợp thể luyện công. Khó trách. Khó trách
Tiểu Huyên nhà chúng ta trẻ trung khí thịnh, sao lão già như ngươi có thể so sánh được? Vậy thì sao chứ? Xem ngươi còn mạng để mà vui vẻ không? Bách thảo hoa này tư vị thế nào? Không thể nào, ta không có ăn. Vào đi. Đa tạ Trần Thần Y cứu mạng. Cổ công và cổ mẫu trên người ngươi đều đã được loại bỏ. Ngươi dám phản bội ta? Ngươi dùng bách thảo hoàn uy hiếp tính mạng Chu gia ta còn phải cảm kích ngươi hay sao? Ta lấy mạng ngươi. Lão già, 100 năm tu vi của ngươi thì đã sao? Thân thể ngươi bây giờ vẫn chỉ là huyết nhục phàm thai. Cổ công và cổ mẫu này ở trong mỗi một nơi trên cơ thể ngươi, tư vị hoan lạc, sướng không? Đi uống thuốc. Thuốc lần này đảm bảo con long hổ 7 ngày 7 đêm. Tiểu Huyền, con vẫn nên luyện công cùng ta đi. Ta sợ mỗi ngày con bị mấy sư nương này giày vò không chịu nổi. Tiểu Huyền, vẫn nên học bói toán cùng ta đi. Ta vừa mới bói một quẻ, nói người con cháu hưng vượng sáng sớm vẫn nên đi ăn cơm cùng ta đi. Tôi vừa đặt phòng tổng thống. Tiểu Huyền, cứ nói thẳng đi, rốt cuộc ngươi chọn ai?